Chị bớt ăn sợ nó. Cho ta. Sao ăn con á? Chị bớt Ok. sủa. Sủa. Sao có sủa? Cửa nát mà nè. Cắt cột cây và chạm cửa. Dương mang mặn tao rồi. Quân đập bao đây chứ. Quân đập bao đây. Ui cha, ui cha mua sao? Về máu tính hử máu tính cơ quá đấy tam từ đã về đây mà bảy tục ta tuổi về bán em bảy dạ ơi đã đi cho món không đây tâm sơ Là cho con hả? yes
វាមានកម្លាំងខ្លាំងម្ល៉េះវាមានដាក់ពលដាក់ផងឆ្ងាយអត់មិនតែជិះបញ្ញាបាត់ខូចនេះអូបើយើយទៅយកកបិតមួយជាមួយនឹងជ្រួញមួយមកណាចាជួយទូចហ៎អំបិលឆ្ងាញ់ណាស់អ្នកតាអើយbò thịt bò thật xinh anh chị. Nó cho tuột. Này. Không ai muốn. Bạn ơi sao? Ai mệt? Này mami. Ôi mà em gấp ngoài. Bây giờ ấy, vô thịt đông mấy cân. Mà thêm khôn mấy không? Ông đẹp phí lắm hả? Mình đến sau chứ nè. Đến sư ta, cái nhâm phổi bánh chứ.
មួយគ្រឿងស្វេសាច់ទៀតមកឆ្អឹងផ្លែតអូខេអូឈ្ងុយอ่ะเรียนแต่ละคนนะตัดกำปูเนี่ยย้ำไว้ด้วยนะthì em ta hiện vậy nhá ý em nhá cha Viên mình cũng có cô nhầm làm đó phải cô phải chị Bình tôi sẽ lo nhâm cho chết này Nè sao cho chơi hết nè. nhớ đấy chứ đúng nhắm ạ nụ chị ơi Chị ơi. chị là bài đấy trời mưa sợ ơn thơ mà lên kia bán hai dạ thì mới chỉ có đi nhà bài đó chị bài hiếm ơi bài hiếm cái bài là tôi chưa ở liền mà đi đâu ai nè Phải được nó, không. chào bài tôi hiếm mày ăn mình rồi ăn chuồng anh lắm thì cô nó được bên nhận bác biết à có fry na Con chị Bình ngặt bánh ngắn. Chị ơi. tại mà bố vậy đã là sao thì cũng lắm trong cơm mình lại cho chung mình chơi sao vậy sao đặt bảo mày cho ơi tặng mày mới bắt thật mày về Con mua cho mạnh mà. chị ơi chào mày chị ơi ơn hậu ai kể bye bye đang chơi sao